Bạn có thể không cần nỗ lực hoặc rất ít nỗ lực khi chơi game, hoặc sử dụng các phương tiện truyền thông xã hội trên điện thoại. Thực tế bạn có thể ngồi trước màn hình và thực hiện cả hai hoạt động đó, cùng một lúc suốt 2 giờ, thậm chí lâu hơn mà không mất tập trung. Vậy còn nửa giờ để học thì sao? Điều này có thể rất khó khăn, hay làm việc trong vòng 1 tiếng. Nghe có vẻ không hấp dẫn lắm. Mặc dù bạn biết rằng việc học tập thể dục làm việc sẽ có lợi hơn cho bạn về lâu dài. Bạn vẫn thích xem TV, chơi game và lướt mạng xã hội hơn. Một hoạt động dễ dàng và không đòi hỏi nhiều nỗ lực, trong khi các hoạt động khác thì khó nhằn hơn và nó đòi hỏi bạn phải tự ép bản thân vào đó. Thế nhưng một số người dường như không gặp khó khăn về học tập thể dục hoặc làm việc thường xuyên. Điều này đặt ra câu hỏi, tại sao một số người có nhiều động lực hơn để giải quyết các vấn đề khó khăn? Và có cách nào để làm mọi thứ trở nên dễ dàng? Để trả lời câu hỏi này, chúng ta cần xem xét chất dẫn truyền thần kinh này, dopamine. Dopamine là thứ gì đó khiến chúng ta mong muốn mọi thứ. Và nó chính là động lực để bạn đứng dậy và làm việc. Nếu bạn không chắc dopamine mạnh đến mức nào, hãy để tôi hướng dẫn bạn một số thí nghiệm mà các nhà thần kinh học đã thực hiện trên chuột. Các nhà nghiên cứu cấy điện cực vào bộ não của chuột. Bất cứ khi nào chuột kéo cần gạt, họ sẽ kích thích hệ thần kinh tưởng thưởng trong não chuột. Kết quả là những con chuột gia tăng sự thèm muốn mạnh đến nỗi chúng cứ kéo cần gạt liên tục trong nhiều giờ. Có những con chuột từ chối ăn hoặc thậm chí ngủ, và chúng sẽ tiếp tục gạt cần cho đến khi chúng nằm xuống vì kiệt sức. Nhưng sau đó quá trình bị đảo ngược. Các nhà nghiên cứu đã chặn việc giải phóng dopamine trong hệ thần kinh tưởng thưởng của não. Kết quả là những con chuột này trở nên lờ đờ và thậm chí việc dậy để uống nước cũng trở nên khó khăn. Chúng sẽ không ăn uống, chúng không muốn giao phối, chúng không thèm bất cứ thứ gì cả. Có thể nói rằng những con chuột mất hết ý chí sống. Tuy nhiên, nếu thức ăn được đặt trực tiếp vào miệng, chuột vẫn ăn và thưởng thức thức ăn. Chúng không có động lực để tự đứng lên và tự làm. Chúng ta có thể sẽ nghĩ rằng, khát hoặc đói là động lực để chúng đứng dậy ăn hoặc uống. Nhưng dopamine cũng đóng vai trò quan trọng ở đây. Những thí nghiệm trên chuột có thể là trường hợp cực đoan. Nhưng bạn có thể thấy tác dụng tương tự của dopamine có trong con người, và trong cuộc sống hàng ngày của chúng ta. Trên thực tế, bộ não của con người được hình thành các sở thích chủ yếu dựa trên lượng dopamine mà nó mong đợi nhận được. Nếu một hoạt động giải phóng quá ít dopamine, bạn sẽ không có nhiều động lực để làm điều đó. Nhưng nếu một hoạt động giải phóng nhiều dopamine, bạn sẽ có động lực để lặp lại nó. Vậy hành vi nào giải phóng dopamine? Bất kỳ hoạt động nào mà bạn dự đoán sẽ có một kết quả tiềm năng, thì giải phóng dopamine. Nhưng nếu bạn biết không có kết quả ngay lập tức, thì bộ não của bạn sẽ không giải phóng dopamine. Ví dụ, trước khi bạn ăn một món ăn hấp dẫn, não của bạn giải phóng dopamine, bởi vì bạn mong đợi thức ăn sẽ khiến bạn cảm thấy ngon miệng. Ngay cả khi nó thực sự làm bạn cảm thấy dở tệ. Đó là bởi vì bộ não của bạn thậm chí không quan tâm liệu lượng dopamine cao có làm tổn thương bạn hay không, nó chỉ muốn nhiều hơn thế. Một ví dụ điển hình như là nghiện ma túy. Anh ta biết những gì anh ta làm là không tốt cho mình. Nhưng tất cả những gì anh ta muốn là có thêm thuốc. Bên cạnh việc giúp anh ta cảm thấy hưng phấn phiêu hai, cocaine và heroin giải phóng lượng dopamine bất thường lần lượt làm cho anh ta thèm chúng hơn nữa. Tất nhiên, điều quan trọng cần lưu ý là hầu hết mọi thứ đều tiết ra một lượng dopamine, thậm chí uống nước khi khát. Nhưng sự giải phóng dopamine cao nhất xảy ra khi bạn nhận được một phần thưởng ngẫu nhiên. Một ví dụ minh chứng cho điều này là chơi đánh bài trong một sòng bạc. Ngay cả khi bạn mất tiền, cuối cùng bạn vẫn mong đợi để có được một phần thưởng lớn hơn. Dù bạn không biết khi nào nó có thể xảy ra. Trong xã hội kỹ thuật số ngày nay, bộ não của chúng ta tràn ngập mức độ dopamine cao bất thường mỗi ngày, ngay cả khi chúng ta không biết điều đó. Một số ví dụ về hành vi giải phóng lượng dopamine cao bao gồm lướt các trang web truyền thông xã hội, chơi game, xem nội dung khiêu dâm trên Internet. Chúng ta dự đoán được phần thưởng với mỗi một trong những hành vi đó. Đó là lý do tại sao chúng ta liên tục kiểm tra điện thoại. Chúng ta hy vọng sẽ thấy một tin nhắn văn bản hoặc một số thông báo. Và chúng ta biết rằng cuối cùng chúng ta cũng sẽ nhận được. Chúng ta đang trở nên giống như những con chuột gạt cần để có được một dopamine mới. Và bạn có thể nghĩ, ồ vậy thì sao? Nó không làm hại tôi theo bất kỳ cách nào. Nhưng bạn đã sai. Cơ thể chúng ta có một hệ thống sinh học gọi là cân bằng nội môi.
Cơ thể chúng ta muốn giữ cho môi trường bên trong cơ thể và các điều kiện vật lý và hóa học của nó được cân bằng. Bất cứ khi nào có sự mất cân bằng, cơ thể chúng ta sẽ thích nghi với nó. Hãy để tôi cho bạn một ví dụ. Khi trời lạnh bên ngoài, nhiệt độ cơ thể của chúng ta giảm xuống. Và kết quả là, chúng ta bắt đầu rùng mình để sưởi ấm và làm ấm cơ thể. Tuy nhiên, khi trời nóng, nhiệt độ cơ thể chúng ta tăng lên. Và chúng ta bắt đầu đổ mồ hôi để giảm nhiệt. Về cơ bản, cơ thể chúng ta đang tìm cách duy trì nhiệt độ khoảng 37 độ C. Nhưng có một cách khác để cân bằng nội môi, đó là thông qua sức chịu đựng. Ví dụ, một người hiếm khi uống rượu, sẽ say rất nhanh. Nhưng một người uống thường xuyên, sẽ phải uống nhiều rượu hơn để có thể say, bởi vì cơ thể họ đã phát triển một khả năng chịu đựng. Họ cần nhiều rượu hơn để làm cho họ say, theo cách nói thông thường của dân ăn nhậu là lên đô, level, bởi vì họ đã trở nên ít nhạy cảm với tác dụng của rượu. Và điều này không khác nhiều với dopamine. Cơ thể bạn cố gắng duy trì cân bằng nội môi, vì vậy nó điều chỉnh giảm dopamine của bạn. Về cơ bản bộ não của bạn đã quen với việc có mức độ cao của dopamine, và những mức đó trở thành mức bình thường mới của bạn. Do đó, bạn phát triển khả năng chịu đựng sự dung nạp dopamine. Đây có thể là một vấn đề lớn vì bạn sẽ không hứng thú với bất cứ thứ gì không cung cấp cho bạn nhiều dopamine. Bạn sẽ cảm thấy nhàm chán và kém thú vị, bởi vì chúng không giải phóng nhiều dopamine. Đó là lý do tại sao mọi người có xu hướng thích chơi game, hoặc lướt Internet nhiều hơn so với học tập hoặc làm việc. Trò chơi điện tử khiến chúng ta cảm thấy dễ chịu và thoải mái, bởi vì chúng giải phóng rất nhiều dopamine. Đáng buồn thay, làm việc chăm chỉ hoặc đọc sách giải phóng dopamine với lượng thấp hơn. Đây là một trong những nguyên nhân khiến người nghiện cố gắng cai nghiện. Sau khi cai nghiện họ khó thích nghi với cuộc sống bình thường. Khả năng dung nạp dopamine của họ cao đến mức cuộc sống bình thường không phù hợp với lượng dopamine đó. Họ trở nên giống như những con chuột thí nghiệm không có động lực để làm bất cứ điều gì nếu không có đủ giải phóng dopamine. Và đó không chỉ là những người nghiện ma túy. Những người nghiện trò chơi điện tử, mạng xã hội hay khiêu dâm đều tương tự. Khi lượng dopamine quá cao, đơn giản là họ không thể tận hưởng các hoạt động có lượng dopamine thấp. Điều này đặt ra câu hỏi, có cách nào để ngăn chặn nó xảy ra không? Câu trả lời là bạn cần thực hiện giải độc dopamine detox. Đến đây, bạn có thể biết giải độc dopamine trông như thế nào. Những gì bạn cần làm sẽ là dành một ngày, tại nơi bạn sẽ tránh tất cả hoạt động kích thích. Bạn phải ngừng làm cho bộ não của bạn nạp dopamine với lượng cao, và bạn sẽ để cho các thụ cảm dopamine được phục hồi. Nếu bạn đang bị nghiện ma túy, tôi đề nghị bạn tìm kiếm sự giúp đỡ chuyên nghiệp, vì bạn có thể đã hình thành một sự phụ thuộc về sinh lý và tâm lý. Và tôi không muốn bạn trải nghiệm bất kỳ sự cực đoan trong triệu chứng cai nghiện. Bây giờ trở lại vấn đề giải độc dopamine. Trong một ngày bạn phải cố có thật ít thú vui nhất có thể. Bạn sẽ không sử dụng Internet hoặc bất kỳ công nghệ nào như điện thoại, hoặc máy tính của bạn. Bạn không được phép nghe nhạc, bạn không được phép thủ dâm hoặc ăn bất kỳ đồ ăn vặt nào. Về cơ bản, bạn sẽ loại bỏ tất cả các nguồn cung cấp niềm vui bên ngoài cho cả ngày. Bạn sẽ ôm lấy sự nhàm chán. Tuy nhiên, bạn được phép làm như sau: đi dạo, thiền và ở một mình với suy nghĩ của bạn. Suy ngẫm về cuộc sống và mục tiêu của bản thân, viết ra bất kỳ ý tưởng mà bạn có. Không phải trên máy tính hoặc điện thoại, mà là trên tờ giấy vật lý bình thường. Tất cả điều này có vẻ khá khốc liệt. Nhưng nếu bạn muốn kết quả triệt để và nhanh chóng, bạn cần có hành động triệt để. Bây giờ bạn có thể tự hỏi, làm thế nào cách này có thể hoạt động? Bạn có thể nghĩ theo cách này. Hãy cho rằng bạn đã ăn hàng ngày tại nhà hàng tốt nhất trong thị trấn của bạn. Kết quả là những bữa ăn đặc biệt trở thành bình thường mới của bạn. Nếu ai đó mời bạn một bát cơm trắng, bạn có thể sẽ từ chối. Nó chỉ đơn giản là sẽ không ngon như bữa ăn nhà hàng bình thường của bạn. Nhưng nếu bạn đột nhiên thấy mình bị mắc kẹt trên một hòn đảo hoang vắng, và bạn đang chết đói, đột nhiên, bát cơm trắng dường như không quá tệ. Và đó là những gì dopamine detox làm. Nó bỏ đói tất cả các niềm vui bạn thường có và lần lượt, nó làm cho hoạt động ít thỏa mãn đáng mong muốn hơn. Nói một cách đơn giản, dopamine detox hoạt động để bạn trở nên buồn chán, và những thứ nhàm chán đó lại trở nên vui hơn bây giờ. Nếu bạn không muốn thực hiện một bước quyết liệt là từ bỏ tất cả niềm vui, bạn có thể thực hiện cai nghiện dopamine ít hơn. Bạn sẽ chọn một ngày trong tuần khi bạn hoàn toàn tránh một trong những hành vi tiết nhiều dopamine của mình. Hành vi đó có thể là gì? Có thể là việc kiểm tra điện thoại của bạn mọi lúc, chơi game trên máy tính của bạn, xem say sưa TV, ăn đồ ăn vặt, xem nội dung khiêu dâm trên Internet, bất cứ điều gì. Một ngày trong tuần kể từ bây giờ,
Bạn sẽ tránh những hoạt động này trong cả ngày. Bạn vẫn có thể làm những việc khác, nhưng các hoạt động bạn chọn sẽ không vi phạm giới hạn trong kế hoạch của bạn. Bạn sẽ cảm thấy hơi chán, nhưng đó là điểm mấu chốt. Bạn cần cho phép các thụ thể dopamine phục hồi. Sau khi lượng dopamine cao bất thường tràn ngập não bộ của bạn, và sự nhàm chán sẽ thúc đẩy bạn làm việc khác trong ngày hôm đó. Những điều mà bạn thường trì hoãn vì chúng không giải phóng nhiều dopamine. Và bởi vì bạn đang buồn chán, bạn sẽ dễ dàng hơn khi làm. Tất nhiên, thỉnh thoảng bạn có thể tránh các hành vi sử dụng nhiều dopamine, nhưng lý tưởng nhất là bạn không nên tránh chúng hoàn toàn mà tránh càng nhiều càng tốt. Thay vào đó, bạn muốn kết nối nhiều dopamine hơn với những thứ thực sự tốt cho bạn. Mức độ hoạt động dopamine cao hiện tại của bạn có thể đóng vai trò là động lực để theo đuổi mọi thứ, và điều đó thực sự có thể mang lại cho bạn những lợi ích lâu dài. Nói cách khác, bạn có thể sử dụng dopamine cao của bạn như một phần thưởng cho việc hoàn thành công việc khó khăn. Và đây là chính xác những gì tôi làm cho mình. Tôi theo dõi tất cả các công việc khó khăn, dopamine thấp tôi làm là dọn dẹp nhà cửa, luyện đánh đàn piano, đọc sách, tập thể dục, tạo các video hay bài viết này, vân vân. Sau khi tôi có thể hoàn thành một số lượng nhất định công việc, tôi tự thưởng cho mình một số hoạt động dopamine cao vào cuối ngày. Các từ khóa ở đây là sau và tại cuối ngày. Nếu tôi thưởng thức hành vi dopamine cao trước, sau đó tôi sẽ không cảm thấy muốn làm công việc dopamine thấp. Đơn giản là tôi không có đủ động lực. Vì vậy, tôi luôn bắt đầu với những điều khó khăn, chỉ sau đó tôi cho phép bản thân mình tự thưởng hoạt động dopamine cao. Ví dụ, đối với mỗi giờ hoàn thành công việc với mức dopamine thấp, tôi tự thưởng cho mình 15 phút hành vi dopamine cao vào cuối ngày. Điều đó có nghĩa là trong 8 giờ với lượng dopamine thấp, tôi cho phép bản thân khoảng 2 giờ hành vi dopamine cao. Tất nhiên, đây là tỷ lệ của tôi. Bạn có thể điều chỉnh chúng theo ý thích của bạn. Ngoài ra, hãy nhớ rằng nếu bạn đam mê thứ gì đó có hại cho sức khỏe của mình, bạn sẽ không muốn coi hành vi đó là phần thưởng. Thay vào đó hãy tìm kiếm một phần thưởng khác, không phải là một tác hại. Những điều bạn vẫn nghĩ là đáng để nỗ lực. Để kết thúc bài này tôi muốn nói rằng, việc khiến những việc khó khăn trở nên dễ dàng hơn là có thể. Nhưng khi não của bạn nhận được quá nhiều dopamine mọi lúc, bạn sẽ không hào hứng với việc nào đó không giải phóng nhiều dopamine. Đó là lý do tại sao bạn có lẽ muốn giới hạn sử dụng điện thoại và máy tính, cùng với hành vi giải phóng dopamine cao khác. Và tôi có thể nói với bạn rằng điều này chắc chắn có giá trị. Vì vậy, nếu bạn có vấn đề về động lực, hãy bắt đầu dopamine detoxing giải độc não của bạn càng sớm càng tốt. Tách mình khỏi mức cao bất thường lượng dopamine, hoặc ít nhất là ý thức bản thân để nó xảy ra ít thường xuyên hơn. Sau đó sẽ bình thường, mỗi ngày, các hoạt động dopamine thấp dần trở nên thú vị và bạn sẽ có thể làm chúng lâu hơn. Chúng ta đều là những người nghiện dopamine ở một mức độ nhất định nào đó. Và đó là một điều tốt, bởi vì dopamine thúc đẩy chúng ta đạt được mục tiêu của mình và cải thiện chính con người chúng ta. Nhưng điều đó tùy thuộc vào bạn. Bạn nhận được dopamine hay bạn nhận được nó từ những thứ không có lợi cho bạn? Hay bạn sẽ đạt được nó từ những mục tiêu dài hạn của mình? Sự lựa chọn là của bạn.